là đào tạo được rất nhiều thế hệ những nghệ sĩ hát về dân ca quan họ Bắc Ninh. Và trong các nghệ sĩ đó thì lại cũng đi phát tán ra, tức là lại thành lập một cái câu lạc bộ mới và cái đội nhóm mới. Bây giờ có rất rất nhiều quan họ ở thành phố Hồ Chí Minh. Thì nó thực ra là cũng do yêu cái quan họ mà cũng là một người viên giáo dục, nên là có cái phương pháp để truyền dạy rất là hiệu quả. Nên là mọi người học là hát được, mà học là đi diễn được, mà bảo tồn là văn hóa quan họ cổ nguyên bản chứ không có cho lai căng. Thì muốn ai phát triển thì đương nhiên là mình phải phát triển rồi, nhưng mà trước tiên là mình phải giữ cái văn hóa cổ để sau đó nó làm cái nền tảng mình phát triển được. Thì phát triển quan họ ở đây không phải là chỉ có mình hát quan họ cổ, mà phải có những cái lời mới để nó hòa nhập với thực tế. Thì có thể là đi phục vụ trong các hội nghị, ở trong các ấy thì mình đem cái quan họ tới mọi người để làm cả công tác tư tưởng trong đấy nữa. Tức là cổ nhưng mà hội nhập ấy. Báo cáo với lại các lãnh đạo là đến ngày 25 tháng 7 này, thành cũng có một cái chương trình giao lưu rất là lớn. Nói về cái ngày thương binh liệt sĩ thì mình cũng gắn kết để giao lưu, mời tất cả các câu lạc bộ ở thành phố đến dự. Nói thật nhiều quá thì cũng chỉ đại diện nhiều thôi, chứ còn nhiều quá thì mình cũng mời hết. Nên Thành xin hát bài Thắm Tình Quê Hương. Mẹ với cùng có quê mình, quán đi hỏi cùng có thắm tình, nhớ bóng ngô là chúc sinh gấp ta sân đình ngày hội xuân. Vui đón xuân khắp nẻo xa gần, bao trai gái hẹn hò vui xuân đi. Tình quê hương mến thương dạt dào, ngọt ngào câu hát ý cao là dân ca. Quan đi hỏi cũng có đấm đà, bạn đi sắc ngô là quê ta, thiết tha mặn nồng người đi xa. Tuy có xa nhưng vẫn nhớ về nơi kinh Bắc quê nhà mến thương ý. Tình quê hương mến thương dạt dào, Sài Gòn mang tên Bắc ý, đây cũng là quê hương. Trên khắp Mỹ cũng có phố phường vang tiếng hát ngô là quê hương, tiếng thương dạt dào đón chào mùa xuân. Vui đón xuân khắp nẻo xa gần, nghe câu hát quan họ thêm xuân đi. Tình